Xin chào ngày đầu tiên của năm, thứ hai ngày 1 tháng 1 năm 2024. Vậy là chúng ta nói lời chào tạm biệt với năm 2023. Một năm làm con người ta mệt nhiều, bước chân có phần hơi loạn choạng, thi thoảng có cả hố sâu và cả những cuộc chiến bên trong chính mình. Nhưng mà bây giờ có thể thở phào nhẹ nhõm được rồi. Nhìn lại và lọc đi những gì của năm cũ, mình xóa vài bài viết, vài tấm hình, lọc lại danh bạ, bỏ đi vài món đồ đã hỏng, duy trì thói quen bỏ theo dõi vài thứ không còn liên quan, chọn lại môi trường để tiếp tục phát triển, và hãy quên đi người không thương yêu, không cần đến bạn. Nghĩ lại vài việc lớn nhỏ đã làm, có việc thấy cũng ngớ ngẩn, cũng có việc thấy nhẹ bỗng không chút lăng tăng. Thấy biết ơn những gì đang gìn giữ được ở hiện tại, biết ơn tất cả những lần được ơn trên bảo vệ. Mình tin vào những gì đã được an bài và sắp xếp. Thật ra để vui, không cần phải có quá nhiều thứ. Người ta vui không phải vì sở hữu nhiều, mà vì ít phải tính toán. Chỉ mong một năm mới giản đơn, bình an và hạnh phúc. Hy vọng hiện tại và sắp tới chúng ta có thể ung dung hít thở, ung dung ngắm nhìn, thay vì phải cuống cuồng chạy thiệt nhanh vì sợ thua thiệt với ai khác. Mong cho mình, cho bạn, những ai nghe đến đây đều an yên, cười thiệt nhiều, kiếm tiền thiệt nhiều hơn năm cũ để có thêm phương tiện yêu thương chính mình và người thương xung quanh mình chắc hơn một tí. Điều quan trọng mình muốn nói là dù thế giới này có vật bạn cỡ nào thì những ai đã và đang sống tử tế vẫn tiếp tục chọn tử tế nha. Dù có thế nào đi chăng nữa, hãy bỏ đi người không cần gặp, xoa dịu cảm xúc của chính mình, ngoảnh đầu nhìn lại và yêu thương nhiều người gia đình của mình hơn. Và chắc chắn rồi, chúng ta đều xứng đáng được hạnh phúc và bình an. Hy vọng miếng cơm manh áo không làm bạn mệt, cuộc đời đồng tiền không chiếm trọn đi thanh xuân. Vạn điều tốt lành cho bạn. 1, 2, 3. Chúc mừng năm mới.